chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đồ Betamax Sony SLF11. Thì đối với những ai chơi Betamax thì model SLF11 này có giá trị sưu tầm rất cao. Máy này được sản xuất vào năm 1981, ở cái thời này thì chưa có âm thanh hi-fi, nhưng mà cái giá của máy này rất cao, nó cao khoảng hơn gấp đôi một cái đồ VHS hi-fi chất lượng cao. Vậy thì cái điều gì ở máy này khiến nó trở nên có giá thành cao như vậy? Thì trước kia những cái đầu Betamax thường có kích thước rất to và nặng, cồng kềnh, nhưng mà đến cái thời máy SLF11 này thì hãng Sony đã đầu tư thiết kế lại nội thất bên trong hoàn toàn, khiến cho kích thước của máy Betamax giảm xuống và cái chiều cao này chỉ còn có 8 cm mà thôi, rất là mỏng. Để làm được điều này thì Sony phải thiết kế lại hoàn toàn bên trong máy, thiết kế lại dàn cơ, thiết kế lại mạch. Ngoài ra nó còn có hai tính năng đặc biệt nữa, đó chính là sử dụng remote điều khiển bằng hồng ngoại và có bộ đếm băng tuyệt đối, chính xác đến từng giây, từng phút, chứ không phải là đếm 4 chữ số giống như những cái dòng máy trước kia. Và đây chính là một cái đặc tính đặc biệt và VHS ở thời này chưa thể làm được. Vậy có thể nói là cái đầu SLF11 này nó là một cái thành tựu công nghệ trong thập niên 80 và nó đánh dấu sự phát triển của dòng máy Betamax. Chính vì vậy mà nó có giá trị sưu tầm rất là cao. Khi tôi mua máy này về thì máy này đang bị một cái lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi mở nguồn lên nè. Đèn hiển thị vẫn lên bình thường. Counter đang đếm ở dạng là các chữ số là giờ, phút và giây. Sau một khoảng thời gian thì cái đèn reset này sáng lên màu cam. Nó báo hiệu là đang đẩy băng ra bên ngoài. Nhưng mà thật sự thì trong máy này hiện tại là không có băng. Bây giờ tôi thử cho một cuốn băng vào. Máy không nuốt băng. Tôi thử tắt nguồn nè. Mở lại. Nhưng mà sau đó thì là có cái đèn màu cam mà lại sáng lên, chứng tỏ là nó đang báo là đang đẩy băng ra, nhưng mà không có di chuyển, băng vẫn đứng yên và cũng không nhận băng luôn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau sửa máy này. Đây chính là bên trong của máy, mạch rất là nhiều và cái máy SLF11 này rất là nặng, nó khoảng mười mấy ký, tại vì máy là thiết kế bằng khung sắt hoàn toàn, rất là chắc chắn, không giống như là những cái đầu VHS được thiết kế bằng khung bằng nhựa. Thì chúng ta thấy là cái cấu trúc của cái máy này nó khác với lại những cái máy Betamax trước kia. Những máy Betamax trước kia thì là kích thước cồng kềnh và to, nhưng mà cái máy này rất gọn ha. Và đặc biệt là Sony đã cải tiến rất là nhiều. Thứ nhất đó chính là phần dàn cơ, phần trống từ cũng như là cái cơ chế lắp đinh dạng vòng này được thiết kế lại, nó nhỏ gọn nhưng mà nó tinh vi hơn. Phần hộp băng này đó chính là dạng front loading, tức là nhét băng từ phía trước và có kích thước nhỏ gọn, được điều khiển bằng cái motor DC ở đây, có nhiệm vụ là đẩy kéo băng ra vào. Thêm một cải tiến của máy này đó chính là sử dụng bộ nguồn xung. Bộ nguồn xung này có kích thước nhỏ gọn nhưng mà công suất rất là mạnh, nó không có cồng kềnh và nặng giống như là những loại biến áp thông thường. Và tôi thấy là ở trong thập niên 80 thì Sony thiết kế loại nguồn xung này rất là tốt, rất bền. Và phía bên phải này đó chính là phần mạch điện xử lý tín hiệu, và máy này có đến 3 tầng mạch. Cái tầng mạch trên cùng mà đó chính là mạch dùng để xử lý phần tuner và RF. Máy SLF11 này có một cái lỗi, đó chính là hay bị chảy cục pin. Trên cái tấm mạch tuner này, cục pin này có tác dụng là lưu chương trình và nó sẽ làm ốm mạch. Thì khi mua máy này về thì tôi đã cắt cục pin này bỏ ra và đã vệ sinh lại cái mạch ở đây rồi. Ở đây chính là cái phần mặt linh kiện của bo tuner RF. Linh kiện rất là nhiều. Và đây chính là khu vực pin bị chảy, nó chảy làm ố mạch như vậy. Tôi đã cắt cục pin ra và bỏ ra rồi. Và đây chính là mạch dùng để điều khiển hệ thống, điều khiển servo. Và tấm mạch này là tấm mạch dạng hai lớp rất là phức tạp. Hư hỏng trên tấm mạch này là cực kỳ khó sửa chữa. Cái cục pin ở mạch tuner khi nó chảy hóa chất ra, nó sẽ lan xuống cái tấm mạch này làm cho bị ố tấm mạch. Rất may là tôi phát hiện kịp cho nên là đã vệ sinh rồi. Vẫn chưa đến nỗi mà hư hỏng nặng, vẫn còn có thể hoạt động được. Ở trên mạch này thì rất là nhiều IC, đặc biệt là Sony có làm riêng ra những cái loại IC màu cam như vậy, đó chính là dạng IC hybrid. Thật ra bên trong đó chính là một cái mạch điện phức tạp nữa, nhưng mà Sony đã thiết kế lại và tích hợp nó thành một cái khối rất là nhỏ gọn để có thể là tiết kiệm được diện tích trong máy. Rất là nhiều IC hybrid.
Ở phía dưới của mạch điều khiển hệ thống này chúng ta thấy là nó có sử dụng đến 3 vi điều khiển của hãng Fujitsu. Thường là những cái đầu video là chỉ sử dụng một vi điều khiển thôi, nhưng mà cái máy này có sử dụng đến 3 vi điều khiển, chứng tỏ là cái luồng xử lý dữ liệu của cái máy này rất là nhiều. Và mạch dưới đây đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu video và audio. Mạch này cũng là dạng mạch hai lớp, rất là nhiều IC, mạch rất phức tạp. Mạch xử lý video của Betamax thì thường phức tạp hơn VHS, đó chính là lý do vì sao mà chất lượng hình ảnh nó lại tốt hơn. Ở đây chính là phía dưới của máy. Ở đây chính là phần dàn cơ. Khác với dàn cơ của những dòng máy trước kia sử dụng rất là nhiều bánh răng, dây Cora và thanh đẩy, thì dàn cơ của máy SLF11 này sử dụng tất cả đều là loại động cơ ăn khớp trực tiếp, không có dây Cora. Đây chính là motor capstan dùng để kéo băng. Ở đây chính là motor của trống từ. Và đây chính là hai motor riêu để cuốn băng. Ở đây Sony đã cải tiến sử dụng riêu cuốn băng là sử dụng động cơ ăn khớp trực tiếp, dạng động cơ BLDC không chổi than. Thiết kế như vậy có tác dụng là giảm được rất nhiều bánh răng, dây Cora cũng như là các phanh băng. Những cái loại động cơ ăn khớp trực tiếp như vậy điều khiển rất là chính xác về tốc độ, vị trí cũng như là lực phanh. Thì đây chính là một cái đột phá công nghệ trong dòng máy Betamax. Vào năm 1981 thì VHS chưa làm được chuyện này. Bây giờ chúng ta test máy một lần nữa nè. Tôi mở nguồn lên. Khi mở nguồn thì cái dàn cơ này nó có chuyển động. Khi nhét băng vào thì motor hộp băng này không kéo băng, hộp băng không chuyển động. Cái lỗi ở máy này có thể do rất nhiều nguyên nhân. Có thể là do lỗi điều khiển, hỏng phần mạch điều khiển, hoặc là hỏng khối nguồn cấp cho cái khối motor, hoặc là do cơ bị kẹt. Trong trường hợp của máy này tôi có một phương pháp dùng để xác định được nguyên nhân của lỗi, đó chính là chúng ta sẽ tắt điện, sau đó dùng tay xoay những cái motor này, làm sao cho những cái chi tiết trong dàn cơ như là vòng lót đinh và hộp băng này nó nằm ở vị trí lưng chừng. Sau đó chúng ta mở điện lại. Nếu như mà motor này nó tự xoay ngược để nó tìm lại vị trí gốc thì là cái phần mạch điều khiển ok và cái phần nguồn cũng ok. Lúc đó chúng ta sẽ tiến hành đến cái phần mà khối điều khiển công suất motor. Bây giờ tắt máy. Nó sẽ xoay làm sao cho cái dàn cái vòng lót đinh này nó dàn băng lên ở vị trí lưng chừng. Cả cái phần motor hộp băng này cũng vậy. Hiện tại là dàn cơ đã nằm ở lưng chừng. Bây giờ chúng ta sẽ cắm điện vào. Nếu như mà những motor này không xoay thì là nguyên nhân là do mạch điều khiển bị hỏng hoặc là khối nguồn bị hỏng. Còn nếu như motor tự trở về, có thể xoay tự trở về, thì chính là cái nguyên nhân đó là do cái mạch điều khiển motor, mạch công suất có vấn đề hoặc là cái motor bị hỏng. Bây giờ tôi mở nguồn lên. Khi bật điện thì thấy là cái vòng lót đinh này nó có tự trở về vị trí gốc, nó có thu về, nhưng mà cái phần motor hộp băng này nó không chạy ra, nó không đẩy băng ra và nó đứng yên như vậy. Cái đèn này nó sáng lên, nó cứ chỉ thị là nó đang cố đẩy băng ra, nhưng mà là cái hộp băng này không chuyển động.
Tôi tắt nguồn nè. Thông thường mạch điều khiển hệ thống nó điều khiển toàn bộ tất cả các motor. Nếu mà điều khiển hỏng thì tất cả các motor đều không xoay, nhưng mà trong trường hợp mà chúng ta thấy là cái vòng loading này nó có tìm về được điểm gốc, cho nên mạch điều khiển không hỏng, cũng như là nguồn cấp cho khối motor cũng không hỏng luôn. Nó chỉ bị cái phần motor ở đây thôi, có khả năng là do cái motor này nó bị hỏng. Bây giờ tôi sẽ đo thử cái motor này. Tôi sử dụng VOM để đo trở kháng của motor. Điện trở của motor là khoảng 16-17 ohm là bình thường, chứng tỏ là motor này không bị hư. Theo như suy luận của chúng ta lúc nãy thì mạch điều khiển vẫn bình thường. Bây giờ đo motor vẫn bình thường. Vậy nó còn có một khả năng, đó chính là cái mạch điều khiển công suất, hay còn gọi là mạch driver điều khiển motor này bị hỏng. Thì mạch driver này nó nằm ở giữa mạch điều khiển với motor. Mạch này có tác dụng là nhận tín hiệu chiều quay từ mạch điều khiển hệ thống, và nó sẽ biến đổi thành dòng điện để điều khiển chiều quay của motor. Ở máy này đó chính là mạch RR1. Mạch này nó nằm ở phía trên cái trống từ. Thì đây chính là mạch driver. Ở đây giống như là một cái mạch lái công suất vậy. Nó sẽ nhận tín hiệu điều khiển của mạch điều khiển hệ thống, đó chính là CN301. Đây chính là cái tín hiệu từ mạch điều khiển kích lên nè. Rồi khối này sẽ là cái khối lái công suất, và nó sẽ đưa đến motor thông qua cái connector này, connector CN302, đưa đến cái motor front loading, tức là motor hộp băng. Thì cái mạch driver này nó sẽ lái hai motor, đó chính là motor front loading và motor dàn băng. Và kiểm tra cái cấu trúc mạch này, tôi thấy là trên đây nó sẽ có những con transistor công suất nè. Những con transistor công suất có 8 con 8 con tương ứng với lại 4 cái cầu H điều khiển hai motor. Để chắc chắn thì chúng ta sẽ dùng VOM, chúng ta kiểm tra tín hiệu điều khiển cũng như là kiểm tra cái điện áp của motor ngõ ra. Bây giờ tôi đo chân số 8 và chân số 9 nè. Chân số 8 này là điện áp là 0V, tức là mức logic 0. Chân số 9 này là 3,5V, tức là mức logic 1. Tức là hiện tại là mạch điều khiển đang điều khiển cho motor xoay nó đang cấp một cái mức logic 1 vào chân số 9. Bây giờ tôi sẽ tiến hành đo đến cái điện áp của motor ngõ ra, đó chính là cái CN302 này. Ở đây điện áp là 0 điện áp là 0 nè. Vậy là chắc chắn rồi, cái mạch driver này bị hỏng. Ở đây khối điều khiển motor này nó sẽ có 4 transistor công suất, đó chính là Q301, Q302, Q303 và Q304. Nó nối theo mạch cầu H. Ngoài ra nó sẽ còn có 2 con transistor dùng để điều khiển, đó chính là Q313 và Q314. Cứ Q313, 314 này nó sẽ điều khiển một cặp nửa cầu H. Ngoài ra còn có thêm 2 diode, đó chính là D301 và D317, dùng để bảo vệ, tránh trường hợp hai nhánh cầu H cùng kích một lúc. Thì thông thường những cái hư hỏng liên quan đến mạch driver công suất là nó sẽ bị hỏng 4 cái con transistor ngoài cùng, tức là 4 con transistor chính của nhánh cầu H. Ở đây chính là khu vực những con transistor công suất nè. Nó có 4 con. Thì để kiểm tra nó xem con nào bị hỏng thì chúng ta sẽ dùng VOM và chúng ta đo điện áp của những chân, như là cái cặp là BE hoặc là BC. Trước tiên tôi sẽ rút điện rồi chúng ta đo. Sau khi kiểm tra thấy là Q304 này đã bị chết rồi. Cái điện áp về
CB của cái con này nó có khoảng 0,123V thôi, con này đã bị chết rồi. Thì trong sơ đồ thì transistor này đó chính là con B733. Đây là Q304 nè, lại 733. Bây giờ chúng ta sẽ thay con mới vào. Đây chính là con B733. Bây giờ tôi thay con khác mạnh hơn. Tôi sử dụng con B772. Cái con này thì cho nó cái dòng điện cao hơn, mạnh hơn, mà dễ mua hơn nữa. Và cái sơ đồ chân thì nó giống nhau. Sơ đồ chân thứ tự 1, 2, 3 đó chính là ECB. Rồi bây giờ là khi tôi vừa bật điện lên là motor đã xoay rồi và nó đẩy cái hộp băng ra. Bây giờ tôi thử trong cuốn băng vào và chúng ta test máy. Máy nút băng và lót đinh bình thường. Bấm nút play. Ở đây có 6 cái đèn LED dùng để chỉ thị cái lượng băng còn lại. Sau khi chúng ta bấm nút play thì vài giây là nó sẽ tính toán ra được cái khoảng thời gian còn lại mà chúng ta phát băng. Để làm được việc này thì máy sẽ đo tốc độ chạy của hai cuộn điêu cuốn băng. Ngoài ra nó còn có thêm một cái thông số, đó chính là cái độ dày tiêu chuẩn của sợi băng lúc mà sản xuất. Từ đó máy sẽ chạy một cái dãy thuật và sau vài giây nó tính toán được chính xác cái thời lượng còn lại của băng. Đây chính là cái công nghệ vượt trội mà ở cái thời điểm này chỉ có Betamax mới làm được. Đồng hồ counter này nó sẽ hiển thị thời gian tuyệt đối, thời gian chạy rất chính xác. Về phần hình và phần tiếng của máy này thì ok, không vấn đề gì cả. Chúng ta thấy là chất lượng hình ảnh của máy Betamax rất là tốt, tốt hơn cả VHS. Thử tua có hình. Đây chính là tua theo chiều ngược. Vậy năm nay chúng ta đã cùng nhau sửa máy Betamax Sony S-F11. Nếu mà nói về giá trị sưu tầm Betamax thì có thể nói là model S-F11 này là một cái bước ngoặt phát triển công nghệ rất là lớn của Sony. Máy này bị lỗi phần điều khiển công suất cho motor front loading, khiến cho máy này không thể nào hoạt động được, và chúng ta đã sửa nó bằng cách là thay một con transistor công suất. Thật ra thì đối với những cái dòng máy Betamax này thì cái phần hình ảnh và phần video thì rất là ít khi hỏng. Chúng ta ít khi mà sửa những cái phần về phần hình phần tiếng lắm, đa phần là chỉ bị những cái lỗi về công suất hoặc là lỗi nguồn mà thôi. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục sửa những đầu video khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.